Mình là bài dân ca khơ mú mang tên Mùa Xuân Ơn Bác, lời của soạn giả Trần Xuân Phong do nghệ sĩ Trung Anh thể hiện. Mời quý vị và các bạn cùng nghe. Nghe giọng hát của nghệ sĩ Trung Anh với bài Mùa Xuân Ơn Bác do soạn giả Trần Xuân Phong viết lời.